đang lo lắng vì không tìm thấy vợ cả. Con gái lớn nói với mọi người rằng chính Soja làm ra chuyện đó. Soja đã đánh đuổi vợ cả đi. Soja bảo con gái lớn nói bậy. Mụ nói mình không hề đánh ai, là vợ cả tự rời đi. Mụ còn bảo ba mẹ chồng làm chứng. Ba mẹ chồng cũng nói chuyện này không liên quan tới Soja. Họ không hề bắt nạt vợ cả, là cô ấy tự bỏ đi. Con gái lớn vẫn tiếp tục kể về cách họ đã bắt nạt mẹ cậu. Abu hỏi, rốt cuộc các người đã đuổi vợ cả đi đâu? Anh yêu cầu Soja đi tìm ngay. Soja nói, sao các người không tin lời hai người lớn mà lại tin lời một đứa trẻ? Con gái lớn chỉ thẳng vào mặt mụ. Chính Soja làm đó. Bé nói mình đã chứng kiến Soja đánh nhau với mẹ, rồi sau đó vợ cả biến mất. Con gái lớn còn làm động tác mô tả lại. Abu yêu cầu Soja giao vợ cả ra, hoặc dẫn họ đi tìm ngay bây giờ. Soja đành nói mụ có đánh nhau với cô ấy, rồi cô bỏ đi. Còn đi đâu, mụ không biết. Lúc này bên ngoài có tiếng động. Soja hoảng sợ, sợ vợ cả tỉnh lại, liền chạy ra xem. Con gái lớn cũng chạy theo, nhưng không phải vợ cả, mà là hàng xóm của họ. Hàng xóm mang thiệp mời đám cưới đến, mở ra xem thử, thì ra họ sắp tổ chức đám cưới, mời mọi người đến dự. Họ còn nhắc phải đến đúng giờ. Không hiểu sao thiệp mời lại có màu kỳ lạ như vậy. Soja cũng mở ra nhìn. Mụ nói mình cũng phải đi, vì đã lâu rồi không được ăn ngon. Abu bảo mụ đi tìm vợ cả trước. Soja bảo Abu chuẩn bị quà cưới đi, và nhanh chóng thu dọn đồ, họ sẽ cùng đi. Thấy Soja hoàn toàn không muốn đi tìm vợ cả, Abu liền thúc mụ đi ngay. Soja nói mình sẽ không đi tìm, vì nếu tìm thấy, mụ lại phải quay về kho. Soja còn nói, có khi vợ cả đã đi dự đám cưới rồi, đến đó thế nào cũng gặp. Rồi mụ tiếp tục giục Abu chuẩn bị, họ sẽ đi dự đám cưới. Soja quay về nhà thu dọn đồ, Abu cũng chuẩn bị thay đồ. Anh ném đồ cho Soja bảo giặt. Soja đá bộ đồ sang một bên. Mụ còn giục ông bố chồng chuẩn bị. Ông bố chồng nói chưa tìm thấy vợ cả thì ai cũng không được đi dự đám cưới. Soja bảo mình vẫn phải đi, biết đâu gặp vợ cả ở đó. Con gái lớn ôm một đống quần áo tới, đưa hết cho Soja. Bé bảo mọi thứ nên để Soja giặt, rồi bỏ đi. Soja không muốn giặt, nên chạy ngay về kho. Bà mẹ chồng đến, giục họ đi dự đám cưới. Abu nói phải tìm vợ cả trước, nếu không không ai được đi. Ông bố chồng cũng bước ra. Ông và Abu tiếp tục hỏi vợ cả đâu, nhưng hai người kia vẫn nói không biết. Ông bố chồng hết cách, nên cầu cứu người quay phim. Người quay phim định nói sự thật, thì Soja bước tới dọa, nếu anh nói với ông ấy, thì tôi sẽ ném máy quay của anh đi. Soja nói vợ cả ra ngoài rồi, đến giờ sao còn chưa quay lại. Soja bảo mụ cũng không biết, vợ cả có chân mà, ai mà biết cô ấy đã chạy đi đâu. Ông bố chồng bảo mụ mang chăn ra ngoài trải cho ông sẽ ngồi ngoài sân chờ vợ cả về, để xem có phải vợ cả tự ý bỏ đi hay không. Soja nói chắc chắn là vợ cả tự đi, ở nhà ngày nào cũng phải nghe ông sai bảo, mọi một việc đều do cô ấy làm, cô ấy chịu không nổi nên mới bỏ đi. Ông bố chồng nói nếu vợ cả rời đi, cô ấy sẽ mang các con theo, việc lần này không mang con rất đáng nghi. Soja giải thích là vì cô ấy ghét các người, cả ông lẫn bọn trẻ đều bị ghét, nên cô mới chờ lúc ông đi khỏi để bỏ đi. Cô không mang con theo là để đẩy trách nhiệm lại cho mọi người, để các người hoang mang, phải đi tìm cô ấy, cuối cùng lại cầu xin cô ấy trở về. Ông bố chồng nói, mình đối xử với vợ cả cũng đâu có quá đáng như vậy. Ông tự hỏi, chẳng lẽ vì vậy mà cô ấy bỏ đi? Rồi ông nói, vậy từ giờ con hãy thay vợ cả làm việc nhà, để cô ấy được nghỉ ngơi một chút. Soja nói, con đang giúp ông lấy chăn mà, dù đang mang thai, mụ vẫn có thể phụ việc trong nhà. Ông đừng lúc nào cũng nghĩ đến vợ cả nữa, con cũng là con dâu của ông, bảo có chuyện muốn nói. Rồi mụ gọi bà mẹ chồng ra ngoài. Soja nói với bà mẹ chồng, chúng ta phải hợp tác, để ông bố chồng quên vợ cả đi. Bà mẹ chồng bảo vợ cả sắp tỉnh lại rồi, khi tỉnh dậy, họ sẽ bị bại lộ. Soja bảo đừng lo, mụ lát nữa sẽ tiêm thêm cho vợ cả một mũi, cho cô ngủ tiếp. Con gái lớn mang gối đến để dưới đất. Soja bảo lấy thêm cái nữa cho ông bố chồng, còn cái này để mụ dùng nghỉ ngơi. Rồi mụ dặn ba mẹ chồng, tuyệt đối đừng mềm lòng, giờ là lúc quan trọng nhất, đừng để ông bố chồng nhìn ra sơ hở. Chúng ta đang cùng trên một con thuyền, nếu họ tìm ra vợ cả, tôi sẽ nói là bà sai khiến tôi làm, vì trước đây bà từng bỏ thuốc mê cô ấy, bà mới là người bị nghi ngờ nhiều nhất. Lúc này ông bố chồng gọi Soja, bảo lấy cho ông cái gậy trống. Soja mang gậy đến, mụ còn thử làm hỏng cái gậy. Mụ nói, không có gậy, ông ta chỉ là kẻ què, ông ta làm gì được chúng ta. Bà mẹ chồng bảo mụ đừng làm thế, nhưng Soja quát, từ giờ tôi là chủ nhà này, bà tốt nhất nghe lời tôi. Tưởng ba mẹ chồng đã xấu lắm rồi,
Ai ngờ Soja còn độc ác hơn. Ông bố chồng hỏi, lấy cái gậy thôi mà lâu vậy, các người thì thầm ngoài đó nói gì? Soja đáp, bọn con đang đoán xem vợ cả đi đâu, nếu không tìm thấy thì phải làm sao? Ông bố chồng nói vợ cả nhất định sẽ tìm ông sẽ chờ ngoài sân, đến lúc đó thì sự thật sẽ sáng tỏ. Ông lại nói mình khát nước, bảo Soja pha trà cho ông. Soja đành phải đi. Ông bố chồng ra ngoài, tiếp tục hỏi ba mẹ chồng, vợ cả đi mà không mang gì theo, có phải các người lại bỏ thuốc cô ấy không? Nếu còn dám làm thế, tôi sẽ cho bà uống thuốc. Ba mẹ chồng lập tức nói mình không làm, bà cũng không biết cô ấy đi đâu. Giống như ông, bà chỉ nghe Soja kể chuyện vợ cả, bà hoàn toàn không biết gì. Ông bố chồng nói, tôi cho bà thêm một cơ hội cuối. Ông bảo bà mẹ chồng ngồi xuống cạnh mình và phải nói thật. Có phải các người lại làm hại vợ cả không? Nếu bà nói ra bây giờ, tôi sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Nhưng nếu để tôi điều tra ra, tôi nhất định sẽ tính sổ với các người. Đúng lúc ba mẹ chồng đang do dự, Soja bưng trà đi ra. Mụ thấy ông bố chồng đang ép bà mẹ chồng khai, liền lao bà mẹ chồng nói sự thật. Mụ vội gọi bà mẹ chồng vào nhà trông con gái nhỏ. Cô bé đang đói. Ông bố chồng bảo Soja đi trông. Ông còn chuyện phải hỏi bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng đang định nói thêm điều gì đó với ông. Soja lo lắng bà mẹ chồng lỡ miệng nên đi vòng vào nhà xem thử. Sau đó lại cầm ấm nước đi ra. Mụ đứng cạnh, canh chừng bà mẹ chồng. Ông bố chồng hỏi, không phải bảo con trông đứa nhỏ sao? Soja đáp, nó không đói. Ông bảo mụ rời khỏi đây, ra ngoài dọn dẹp sân đi. Bị Soja chen vào phá rối như vậy, ba mẹ chồng cũng không dám nói thật, vì chính bà ta cũng tham gia bỏ thuốc vợ cả. Soja vừa quét được vài cái đã dừng lại. Mụ than phiền, sao ông ngày nào cũng nhớ vợ cả, còn con thì phải ở cái kho tồi tàn đó mà ông không để ý. Nếu con không được đối xử công bằng, con cũng không làm việc nhà nữa, con cũng sẽ giống ông, ngồi chỉ đạo người khác làm. Ông bố chồng đáp, ta đang tìm cách cho con chỗ ở đàng hoàng, chỉ cần chờ thêm một thời gian, chuyện con ở kho không liên quan gì đến vợ cả. Nếu con bất mãn thì cứ chỉ trích ta đây này, đừng làm hại vợ cả. Soja liền nói, con đâu có hại cô ấy bỏ đi là vì chịu không nổi sự sai bảo của ông, tất cả là lỗi của ông. Lúc này, cô con gái nhỏ bò từ trong nhà ra, ông gọi Soja đi trông con. Soja bế đứa nhỏ đưa cho bà mẹ chồng, rồi bảo bà đi pha sữa cho nó. Soja lại bảo bà mẹ chồng bế đứa nhỏ vào nhà cho nó ăn, ý mụ là muốn đẩy bà mẹ chồng đi chỗ khác. Ông bố chồng uống xong trà, ông lại bảo Soja rót thêm nước. Soja liền gọi con gái lớn đi rửa đồ. Abu từ ngoài trở về, anh quát Soja mau rót trà cho mình, anh khát sắp chịu không nổi rồi. Soja hỏi anh có chuyện gì. Abu hỏi vợ cả rốt cuộc đi đâu, bắt mụ phải nói thật ngay. Soja nói cô ấy tự bỏ đi, có khi đi dự đám cưới rồi. Abu bảo, anh đã tìm khắp cả làng, không ai nhìn thấy vợ cả. Có phải mụ lại làm gì cô ấy không? Cậu nói cô ấy đi ra ngoài, giờ đi tìm ngay đi, không tìm thấy thì đừng quay về. Soja nói Abu không cần mình nữa sao? Ra ngoài chắc chắn cũng không tìm được vợ cả. Abu nói, họ nhất định đã làm hại vợ cả, nếu không cô ấy sẽ không bỏ đi. Soja chỉ sang bà mẹ chồng, hỏi anh ta đi, hai chúng tôi chẳng làm gì cả, vẫn không có tin tức của vợ cả. Abu sốt ruột, bắt đầu ép hỏi Soja, anh hiểu rõ tính Soja, ai làm trái ý mụ đều bị hại, mụ sẽ nghĩ cách trả đũa. Soja còn ném luôn cái ấm nước, bản chất thật sự của mụ lộ rõ, mụ còn độc ác hơn cả bà mẹ chồng. Ông bố chồng thấy cái ấm vỡ, cũng đứng dậy nổi giận, ông trút giận lên người Soja. Ông cũng biết vợ cả mất tích có liên quan đến mụ, giờ có cớ để dạy cho mụ một bài học. Sau khi mắng đã đời, ông bảo Soja đi đến kho. Khi thấy cửa kho bị khóa, ông hỏi Soja tại sao khóa cửa. Ông bảo mở ra ngay, ông muốn vào kiểm tra. Soja nói bên trong quá bẩn, đợi mụ dọn xong rồi hãy nói. Ông bảo dọn xong thì gọi ông vào. Abu nói anh cũng muốn vào xem thử, xem có phải vợ cả bị giấu trong đó không. Soja cầm dụng cụ đe dọa, anh mà dám vào, tôi đâm mù mất anh. Abu bảo không có thời gian đôi co với mụ, bảo mụ mau vào dọn kho. Soja mở cửa kho, vào trong rồi đóng cửa lại. Người quay phim định vào xem vợ cả. Ông bố chồng bước tới khóa cửa lại. Ông bảo Soja không được ra ngoài nữa, cho đến khi họ tìm được vợ cả. Bắt mụ ở trong kho mà suy nghĩ lại. Người quay phim nghĩ cách vào trong. Bà mẹ chồng đến giúp, bà mở cửa kho, muốn bàn kế với Soja. Người quay phim chớp thời cơ lẻn vào. Anh không nói với ông bố chồng, nhưng vẫn lo cho vợ cả. Soja đuổi bà mẹ chồng đi, rồi kiểm tra xem vợ cả tỉnh chưa. Do Soja cho thuốc 2 lần, liều hơi mạnh nên vợ cả vẫn hôn mê, nhưng nhìn vẫn an toàn. Người quay phim yên tâm phần nào. Anh muốn tìm cách làm vợ cả tỉnh lại, chỉ cần cô ấy hét lên là có người tới cứu. Soja sợ ông bố chồng và Abu vào kiểm tra, nên ra ngoài xem xét tình hình.
thấy không ai ở sân mới yên tâm, mụ nghĩ xem phải dọn dẹp thế nào, để lúc họ vào sẽ không thấy vợ cả. Mụ bảo người quay phim đừng nói gì cả, nói rằng mụ làm tất cả vì đứa con trong bụng, để lát nữa họ vào sẽ không tìm thấy vợ cả. Mụ bảo người quay phim đừng nói nhiều, mụ cũng làm vậy vì đứa con trong bụng, bảo người quay phim chỉ cần đứng nhìn là được. Bà mẹ chồng gọi mụ từ bên ngoài, hỏi lỡ lát nữa ông bố chồng vào thì làm sao. Mụ bảo bà mẹ chồng cố gắng giữ chân họ, còn mụ đang nghĩ cách. Lúc này vợ cả bắt đầu có ý thức lại. Xô ra lại cảnh cáo người quay phim, nếu anh dám la lên, dù sao vợ cả hiện tại vẫn an toàn, tôi sẽ tiêm thuốc làm anh bất tỉnh luôn. Người quay phim chỉ muốn ghi lại hành vi của Xô ra nên không nói nhiều, đây cũng là bằng chứng. Xô ra lại lấy thuốc ra định tiêm vợ cả lần nữa. Người quay phim vội giữ tay mụ lại, bảo mụ đừng làm vậy. Xô ra nói mọi chuyện mụ sẽ chịu trách nhiệm. Mụ phải cho vợ cả biết sự lợi hại của mụ, để sau này không dám chống lại mụ nữa. Vợ cả sắp hoàn toàn tỉnh lại. Người quay phim cố kéo dài thời gian cho cô ấy. Anh hỏi Xô ra đó là loại thuốc gì. Xô ra nói chỉ là thuốc ngủ, nếu còn dám cản mụ nữa, mụ sẽ tiêm luôn cho anh. Xô ra nói với người quay phim, chính vợ cả khiến tôi trở nên như vậy, tôi phải bắt cô ta trả giá. Rồi mụ tiêm cho vợ cả thêm một mũi nữa. Người quay phim vẫn không ngăn được Xô ra, anh chỉ giật được ống kim. Anh đã có bằng chứng trong tay và định ra ngoài tìm ông bố chồng để đưa bằng chứng cho ông xem, nhưng Xô ra không cho anh rời khỏi đây. Người quay phim chịu hết nổi rồi, anh cầm cây chổi lên đánh Xô ra. Bà ấy muốn mở cửa kho, bà ấy muốn vào xem tình trạng của vợ cả. Bà nói vợ cả đến giờ vẫn chưa tỉnh, bà lo cô ấy xảy ra chuyện gì. Giờ bà rất hối hận vì đã hợp tác với Xô ra. Xô ra bảo bà dừng lại, mụ vừa tiêm cho vợ cả một mũi, hiện giờ vợ cả vẫn ổn và mụ đã đổi chỗ cho cô ấy rồi. Mụ bảo bà mẹ chồng nói nhỏ lại, đừng để Abu họ nghe thấy. Nếu bà mẹ chồng dám xông vào kho, mụ sẽ đổ hết mọi chuyện lên đầu bà mẹ chồng. Mụ bảo bà mẹ chồng nghĩ cho kỹ. Bà mẹ chồng nói Xô ra bây giờ dám chỉ huy cả bà rồi. Bà bảo Xô ra mở cửa ra, bà phải vào xem ngay lập tức. Tiếng cãi nhau của hai người làm Abu chú ý. Abu đi tới hỏi họ đang nói gì, có phải đang bàn chuyện vợ cả không? Anh hình như nghe được chuyện liên quan đến vợ cả. Xô ra nói họ chẳng nói gì cả, chỉ là Abu nghe nhầm. Abu nói rõ ràng anh đã nghe thấy, họ nhắc đến tên vợ cả. Nếu bà biết vợ cả ở đâu thì mau nói đi, cô ấy mất tích cả ngày rồi. Hai đứa nhỏ đều cần mẹ, trong nhà cũng cần cô ấy. Anh lại chỉ sang con gái lớn, nhìn quần áo nó bẩn thỉu thế này, không có vợ cả, chẳng ai chăm sóc nó cả. Anh bảo Xô ra đi thay đồ sạch và giặt quần áo bẩn cho con gái lớn. Xô ra nói mụ không phải mẹ nó, vợ cả không có ở đây, Abu phải chăm con. Abu nói, vợ cả bỏ đi, đều là do cờ cô phải chịu trách nhiệm, cô phải chăm sóc bọn trẻ. Rồi anh lớn tiếng bắt Xô ra đi giặt đồ ngay. Bà mẹ chồng cũng không dám đòi mở kho nữa, anh cũng bảo Xô ra đi giặt đồ trước. Ông bố chồng vì không tìm thấy vợ cả nên bắt đầu lo lắng. Ông bố chồng nói Xô ra ở trong nhà chỉ ăn chơi vô dụng, không những không làm việc nhà mà mỗi ngày còn gây chuyện khắp nơi. Vợ cả bỏ đi cũng đều là do mụ. Ông bảo Xô ra phải đi tìm vợ cả về ngay, nếu tìm không được thì mụ cũng phải cút khỏi nhà. Nếu không phải vì Xô ra đang mang thai, ông đã đánh cho mụ một trận rồi. Abu bảo Xô ra mở cửa ra, tại sao cửa kho lại bị khóa? Xô ra nói bên trong kho quá bẩn, nếu để họ thấy, họ sẽ lại bắt mụ dọn dẹp kho ngay. Abu giục mụ mở cửa nhanh lên, để trong kho thoáng khí một chút. Xô ra nói mụ sống trong kho, mụ vốn không thích mở cửa thông gió. Mụ bảo Abu mau đem đồ bẩn ra, đem xong rồi mụ cũng không giặt đâu. Ông bố chồng bảo Abu lấy hết đồ cần giặt ra đây, tất cả để Xô ra giặt, cho mụ biết trong nhà này không thể thiếu vợ cả. Xô ra nói mình sắp sinh rồi, không thể làm nhiều việc như vậy được, làm quá sẽ ảnh hưởng đến đứa bé. Ông bố chồng bảo nếu không muốn làm việc nhà thì đi tìm vợ cả về ngay, chỉ có mụ biết cô ấy đi đâu. Xô ra nói vợ cả bỏ đi là vì ông lúc nào cũng ép mụ ấy làm việc, giờ ông lại tới ép tôi chỉ làm phần việc của tôi thôi. Ông bố chồng nói nếu hôm nay không tìm được vợ cả cô và bà mẹ chồng đều không được ở đây nữa, tôi sẽ đuổi cả hai đi cho đến khi tìm được vợ cả.
Ông bố chồng bảo đem quần áo cho Soja giặt. Soja nói mụ không giặt, đó là quần áo của con vợ cả. Abu bảo mụ, hôm nay cô phải giặt, còn rất nhiều nữa. Anh lại quay vào lấy thêm. Soja không muốn giặt quần áo, liền gọi bà mẹ chồng tới giặt. Mụ nói bà mẹ chồng là bà nội của đứa bé, đương nhiên nên để bà giặt. Bà mẹ chồng nói với mụ, tất cả đều do cô làm, tôi giờ hối hận rồi, tôi sẽ nói hết mọi chuyện. Soja đành phải ngoan ngoãn đi giặt. Ông bố chồng vẫn tiếp tục nói về vợ cả. Ông nói vợ cả không thể tự dưng mà bỏ đi, chắc chắn là đã gặp chuyện gì đó, và chắc chắn bà có liên quan đến hai người họ. Bà mẹ chồng nói không liên quan đến mình, bà không tham gia vào chuyện này, cũng không biết chuyện gì xảy ra. Bà nói ông bố chồng phải tin mình. Ông bố chồng bảo, chuyện này nhất định có liên quan tới bà, tốt nhất là nói thật đi. Ông lại gọi bà mẹ chồng tới ngồi cạnh, muốn bà khai báo hết. Ông lại nói với Soja, cô chắc chắn cũng có phần, nếu cô không nói ra, tôi cũng có cách biết được. Soja và bà mẹ chồng vẫn tiếp tục nói, vợ cả tự mình bỏ đi, nếu ông không tin, đợi vợ cả quay về rồi tự hỏi cô ấy. Phải nói rằng, hai người này miệng đúng là rất kín. Ông bố chồng đi tới nói với Soja, ông bố chồng nói sẽ cho mụ thêm một cơ hội cuối cùng. Soja vẫn tiếp tục nói mình không biết. Abu lại mang thêm quần áo tới bắt mụ giặt, mụ ném thẳng xuống đất. Soja nói ai mặc thì người đó tự giặt. Bà mẹ chồng cũng lấy quần áo của mình ra, nhưng Soja vẫn không chịu giặt. Abu nói nếu không giặt thì lập tức ra ngoài tìm vợ cả. Thật ra vợ cả không ở đây cũng tốt, để Soja nếm thử cảm giác bị sai bảo. Ông bố chồng bảo Soja mau giặt đi. Rất nhanh Soja cũng giặt xong. Abu lại hét bảo Soja mở cửa kho ra, bảo mụ dọn dẹp sạch sẽ bên trong. Soja nói mụ không muốn dọn kho, vì mụ đã quen với môi trường bẩn bên trong rồi. Mụ thích ở nơi bừa bộn như thế, nhưng ông bố chồng vẫn ép mụ phải mở cửa, không còn cách nào khác. Mụ đành mở. Vừa bước vào, nhiếp ảnh gia cũng theo vào. Anh cũng muốn vào xem vợ cả. Bà mẹ chồng bắt đầu cản không cho nhiếp ảnh gia vào. Soja cũng nói với nhiếp ảnh gia rằng bên trong chẳng có gì để quay, bảo anh hãy để mụ có không gian riêng tư. Mụ còn nói nhiếp ảnh gia rảnh quá, sao lúc nào cũng thích quay mụ, nếu còn không đi thì mụ sẽ xử. Nhiếp ảnh gia cũng lo cho sự an toàn của vợ cả. Anh lại muốn vào lần nữa, nhưng vẫn bị Soja chặn lại. Bà mẹ chồng cũng hùa theo Soja. Bà bảo nhiếp ảnh gia đừng xen vào chuyện nhà họ, rồi đuổi anh đi. Nhiếp ảnh gia hết cách, đành quay đi tìm ông bố chồng. Anh nói với ông bố chồng rằng vợ cả đang ở trong kho, Soja đã cho cô ấy uống thuốc mê. Soja nói không phải, mà nhiếp ảnh gia đang vu oan cho mụ. Ông bố chồng nói, thì ra người giấu vợ cả ở trong đó, mau đưa cô ấy ra đây. Vợ cả đang ở trong kho, cô ấy bị Soja cho uống thuốc mê. Ông bố chồng biết xong thì nổi giận, ông quát Soja tránh ra. Ông muốn vào xem tình hình của vợ cả. Soja cười nham hiểm nói với nhiếp ảnh gia, các người tìm không thấy vợ cả đâu, cứ đợi bị đuổi khỏi nhà đi. Có vẻ Soja đã chuẩn bị từ trước. Ông bố chồng hỏi nhiếp ảnh gia, trong kho chẳng có gì cả. Nhiếp ảnh gia nói, vợ cả đang ở ngay sau lưng Soja. Mụ đã dùng chăn phủ lên người vợ cả. Soja vẫn cãi rằng, nhiếp ảnh gia vu oan cho mình, mụ bảo mình không biết gì. Ông bố chồng bảo Soja tránh qua, ông xem là biết vợ cả có ở đó hay không. Bà mẹ chồng cũng khuyên Soja nghe lời, đừng làm mọi chuyện đi quá xa. Ông bố chồng tiếp tục yêu cầu mụ tránh sang bên. Nhiếp ảnh gia nói anh có video của Soja, anh đã ghi lại toàn bộ hành vi của Soja rồi. Bất kể ông bố chồng nói sao, Soja vẫn không chịu tránh ra. Ông bố chồng buộc phải ra tay. Ông bố chồng giật tấm chăn lên, nhưng bên trong hoàn toàn không có vợ cả. Ông hỏi vợ cả đi đâu rồi. Soja nói vợ cả vốn không ở đây. Bà mẹ chồng cũng bối rối, vì chính mụ cùng Soja giấu vợ cả ở đây, sao giờ lại biến mất. Nhiếp ảnh gia hỏi, cậu lại giấu vợ cả ở đâu rồi? Soja đáp, một chữ vợ cả tôi còn chưa nhìn thấy. Ông bố chồng vô cùng tức giận, ông hét bảo Soja giao vợ cả ra, nhưng Soja vẫn cãi là chưa từng gặp cô ấy, còn nói nhiếp ảnh gia vu oan. Mụ muốn ông bố chồng đuổi nhiếp ảnh gia đi. Bà mẹ chồng và nhiếp ảnh gia đều hoang mang, rõ ràng vợ cả ở sau cửa, sao lại không thấy nữa? Kho thì nhỏ như vậy, Soja có thể giấu cô ấy ở đâu? Ông bố chồng nói nhiếp ảnh gia có bằng chứng, bảo Soja mau giao vợ cả ra. Bà mẹ chồng lại đứng về phía Soja, nói nhiếp ảnh gia mới là người nói dối. Ông bố chồng nói ông tin nhiếp ảnh gia, không cần xem video, ông cũng biết chính họ làm. Ông lại hỏi Soja, có phải vì mày bị ở kho nên mới hận vợ cả không? Nếu vậy thì mày trách lầm cô ấy rồi. Là tao để mày ở đây, đợi mày sinh xong tao sẽ cho ở nhà lớn. Nếu vợ cả xảy ra chuyện gì, tao sẽ tống mày vào tù ngồi một kiếp. Ông bảo Soja suy nghĩ kỹ, nhưng Soja lại đổ hết tội cho nhiếp ảnh gia, nói anh ngày nào cũng mang đồ cho vợ cả, chẳng bao giờ đưa gì cho mụ. Anh bảo vệ vợ cả nên mới vu oan mụ.
Ông bố chồng hỏi, vậy có cần mở video xem không? Soja bắt đầu suy sụp, mụ gào lên. Tại sao vợ cả được ở nhà lớn, còn tôi phải ở kho? Nếu bắt tôi đi tù, thì phải bắt cả bà mẹ chồng đi. Tất cả là bà mẹ chồng xúi giục tôi. Ông bố chồng hỏi bà mẹ chồng có đúng không? Bà mẹ chồng lập tức nói, mọi thứ đều do Soja nghĩ ra. Mụ chỉ làm theo, còn vợ cả đang ở đâu thì mụ không hề biết. Ông bố chồng nói, không ngờ các người làm ra chuyện như vậy. Bà mẹ chồng và Soja bắt đầu cãi nhau, giữa họ cũng bắt đầu xuất hiện mâu thuẫn. Bằng chứng việc hạ thuốc đã có rồi, nhưng bây giờ lại chẳng tìm thấy vợ cả đâu. Soja trở nên ngang ngược hơn, mụ thay một bộ đồ mới, mụ nói mình sẽ trở thành chủ nhà, rồi đi lại khắp nơi như thể nhà của mụ. Abu cũng bó tay với mụ, ông bố chồng bảo mụ cút khỏi nhà lớn, trừ khi chịu nói vợ cả đang ở đâu. Soja nói mụ chỉ cho cô ấy uống thuốc thôi, còn vợ cả đi đâu mụ không biết, là cô ấy tự rời khỏi đây, hoàn toàn không liên quan đến mụ. Họ bảo mụ đi rửa bát, mụ nói mụ không biết rửa, giờ mụ chỉ làm được những gì mụ muốn làm. Mụ lại nói vợ cả không có nhà, nên mụ phải học cách hầu hạ ông bố chồng. Mụ mang thuốc đến cho ông bố chồng, ông tức điên, nhưng không còn cách nào, ông chỉ bảo Soja đưa thuốc ra đây, rồi mau rời khỏi chỗ này. Soja nói thẳng, tôi sẽ không đi, trừ khi ông tống tôi vào tù, để tôi và đứa bé trong bụng cùng ngồi tù. Soja bắt đầu giở trò vô lại, mụ đem đứa bé ra làm lá chắn. Mụ biết rõ, ông bố chồng không nỡ đẩy mụ vào tù lúc đang mang thai, vậy nên mụ cứ bám lấy căn nhà không chịu đi. Mụ nói, trừ khi ông cho căn nhà này cho tôi, để tôi làm chủ nhà, thì tôi mới nói vợ cả đang ở đâu, còn lại thì khỏi bàn. Abu bảo mụ cút đi ngay. Abu muốn ly hôn với mụ, kể cả không tìm được vợ cả, anh vẫn sẽ nuôi hai đứa nhỏ một mình. Soja nói nếu Abu dám ly hôn, mụ sẽ kiện ra tòa, bắt Abu phải vào tù cùng mụ. Ông bố chồng im lặng, ông không ngờ Soja lại trở nên tệ đến vậy. Ông bắt đầu khuyên mụ hãy nghe lời, chỉ cần giao vợ cả ra, ông sẽ đuổi Maria đi và để Soja chuyển vào ở. Nhưng Soja nói không, mụ muốn chính căn nhà này. Abu bảo ông bố chồng đừng tức giận, bảo ông uống thuốc trước, anh sẽ tìm cách giải quyết. Abu muốn động thủ với Soja, đuổi mụ về kho mà sống. Anh không muốn nhìn thấy mụ thêm phút nào, nhưng Soja vẫn không chịu đi. Abu lấy cả dây lưng ra, anh định đánh mụ cho chừa. Soja nói, tốt nhất trói tôi lại, rồi nhốt tôi vào kho. Như vậy tôi và đứa bé sẽ chết đói. Abu nghe xong liền dừng tay. Dù Soja rất xấu xa, nhưng đứa bé vẫn vô tội. Abu và ông bố chồng lại bảo Soja đi rửa bát. Họ nói nếu mụ muốn tiếp tục ở đây, thì phải học cách làm việc nhà. Soja nói, mụ không thể làm mấy việc đó được, mụ cần nghỉ ngơi, mụ cần yên tĩnh để dưỡng thai. Mụ còn nói, ông bố chồng đối xử như thế này, rồi sẽ gặp báo ứng. Ông rời đi, bảo mụ suy nghĩ kỹ rồi hãy nói. Soja nói, chỉ cần không đưa căn nhà lớn cho mụ, thì mọi người sẽ vĩnh viễn không thấy vợ cả. Ông bố chồng bắt đầu gọi bà mẹ chồng lại để rửa chén, nhưng gọi mãi vẫn không có trả lời. Có vẻ ba mẹ chồng không có ở nhà. Chắc chắn là Soja đã sai mụ ra ngoài. Mụ chắc chắn cũng biết vợ cả ở đâu. Vợ cả chắc chắn đã bị Soja chuyển đi nơi khác. Abu lại đưa quần áo của bọn trẻ bắt Soja giặt. Soja nói mụ đâu phải mẹ của lũ trẻ, tại sao phải giặt đồ cho chúng. Soja bây giờ đúng là điên cuồng lần cuối. Abu thật sự cũng không còn cách nào, anh không thể ra tay với Soja. Dù sao mụ cũng sắp sinh rồi. Abu đành tự mang quần áo đi giặt. Không biết mọi người có cách gì hay để ép Soja phải khai ra nơi vợ cả đang ở không? Ông bố chồng hỏi Soja, bà mẹ chồng đâu rồi? Soja nói, mụ đã sai bà mẹ chồng ra ngoài. Mụ bảo ông đừng hỏi nữa. Dù có hỏi mụ cũng sẽ không nói, trừ khi ghi tên tôi vào sổ đỏ. Mụ nói, có vậy tôi mới tìm được vợ cả. Abu bảo mụ đừng mơ, nhà này không bao giờ thuộc về mụ. Anh bảo Soja quay về kho, kho mới là nơi thuộc về mụ. Ông bố chồng buông lời nặng, ông nói nếu trước khi trời tối, Soja không giao vợ cả ra, ông sẽ đuổi mụ đi. Ông thà không cần hai đứa cháu, cũng phải tìm được vợ cả. Cuối cùng ông cũng tỉnh táo một lần. Nói xong ông quay vào nghỉ. Abu lại đến thuyết phục Soja. Anh nói anh sẽ mang sổ đỏ đến đây, rồi sẽ ghi tên hai người họ lên đó. Từ nay ngôi nhà này sẽ thuộc về hai người, anh sẽ sống tốt với Soja. Soja nói chỉ cần ghi tên mụ vào, mụ sẽ bỏ qua mọi chuyện trước đây. Nhưng mụ muốn đuổi ông bố chồng đi và để bà mẹ chồng ở lại chăm sóc họ, còn con của vợ cả cũng phải đuổi đi. Abu nói được, nhưng anh cũng có điều kiện. Đó là Soja phải nói ra nơi giấu vợ cả. Chỉ cần gặp được vợ cả, mọi một yêu cầu của Soja anh đều làm theo. Soja nói, mụ phải nhìn thấy tên mình trên sổ đỏ trước, nếu không thì mụ sẽ không nói. Abu nói,
Ngôi nhà này vốn dĩ là ông bố chồng xây cho anh, chỉ là chưa ghi tên thôi. Chỉ cần anh đồng ý, nhà sẽ thuộc về hai người họ. Soja nói mụ hiểu rồi. Abu lại muốn giống lần trước. Dù mụ nói ra, nhưng lần này mụ sẽ không mắc bẫy. Mụ yêu cầu Abu mang sổ đỏ đến trước. Nhìn thấy tên mụ rồi mới chịu nói. Mụ đuổi Abu ra ngoài, không mang sổ đỏ thì không được bước vào. Kế hoạch của Abu thất bại, lần này anh cũng hết cách. Ông bố chồng gọi Abu quay lại, họ phải nghĩ cách khác. Soja nói với họ, dù dùng cách gì đi nữa, mụ cũng sẽ không nói. Nếu họ dám, cứ bắt mụ lại đi. Đến lúc đó vợ cả còn không có gì ăn. Soja lần này là lật bài ngửa luôn rồi. Mụ biết ông bố chồng chắc chắn sẽ không bắt mụ vì vẫn chưa tìm được vợ cả. Giờ mụ đang rất an toàn. Người quay phim nói Soja thật quá đáng. Soja bảo anh ta im miệng. Họ cũng chẳng biết là tôi bắt vợ cả đâu. Không có video của anh. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn ở phần tiếp theo.